Buổi sáng giữa Cần Thơ, khi khói bếp củi bắt đầu bay lên, một âm thanh quen thuộc vang lên khắp xóm nhỏ. Xèo, xèo. Đó là tiếng của niềm vui, của buổi sáng dân dã, thứ âm thanh khiến người ta nhớ cả đời. Ở miền Tây, người ta không vội. Bánh xèo ở đây cũng vậy, được đúc trên bếp củi, trong những chiếc chảo gang cũ kỹ. Không có máy móc, không có bột đóng sẵn gói, chỉ có đôi tay, bột gạo xay, nước cốt dừa và một chút kiên nhẫn. Có tôm này, Khi có thịt bột vịt chạm này, vào chảo nóng, rất là ngon luôn. mọi thứ giác quan như được đánh thức. Mùi Ngon thơm không? lan ra, tiếng xèo giòn giã, khói quyện cả cùng hương lá chuối, hành, giá, tôm, thịt. Một bản âm thanh của bếp củi, thứ không thể tìm thấy trong những căn bếp hiện đại. Người miền Tây không chỉ đổ bánh, họ còn thả hồn vào từng thớ bột, như cách họ đối đãi với khách, chân tình, giản dị, không cầu kỳ. Mỗi chiếc bánh là một câu chuyện nhỏ, kể về một vùng đất trù phú, nơi sông nước và con người hòa lại làm một. Nhưng để có một chiếc bánh xèo giòn, thơm lừng như thế này thì không hề dễ dàng. Là nóng chung như thế nhỉ? Dạ, nó rất là nóng anh. Như ra là có cải xanh, lá cách, bằng lăng, các loại rau thơm ngậm như là có xá xị, rau thơm, diếp cá, với tí tô. Bánh này thì có là dòng là nước dừa ở trong nữa. Nước dừa là nước gì ngọt ngọt, nước mắm anh. Nước gọi. Xin chào các bạn đang đến với Phượt TV và chúng tôi đang có mặt tại thành phố Cần Thơ. Như các bạn đã biết thì Phượt TV đang có chuyến về Cần Thơ nhân mùa nước nổi. Mùa này thì đi đâu thì cũng thấy là nước và triều cường. Chúng tôi đến đây vào buổi sáng sớm và đang đi qua con đường, cũng là con đường đi qua chỗ gần cái khu vực của chợ nổi Cái Răng á các bạn. Hôm nay thì được mấy người bạn giới thiệu đến quán bánh xèo Bảy Tới, một trong những quán bánh xèo mà đúc bằng bánh xèo củi, bánh xèo chảo đặc trưng của miền Tây. Đây là con đường mà mình đang đi trên xe. Hôm nay book một chuyến xe từ trung tâm đến quán bánh xèo Bảy Tới để thưởng thức bánh xèo chảo nhé các bạn. Làm cái này mình có phải trắng dầu gì không anh? Dạ không anh ơi, chỉ cần để cho chảo nó nóng đều là mình đổ qua một lớp bột. Là bột gạo mình xay bằng nguyên liệu là gạo với nghệ của mình á. Là bánh xèo miền Trung với bánh xèo miền Tây đều giống nhau là cái nghệ ha. Dạ đúng rồi. Nhưng mà cái gạo của bột của miền Trung á là làm bằng bột chợ, còn cái này là xay từ nguyên liệu nhà. Một ngày thì mình bán bao nhiêu cái gạo anh? Khoảng 100 đến 200 kg vậy đó anh. Cho thêm tí dầu cho nó giòn ha anh. Dạ, cho tí dầu này đặng cho nó nóng nhân á. Còn cái chảo bằng gang nó đã bánh nó tự động nó giòn sẵn rồi. Không chỉ người Việt mà rất là nhiều du khách khi yêu thích ẩm thực đường phố Việt Nam thì cũng đều phải công nhận với tôi rằng bánh xèo là một trong những món rất là hấp dẫn ở Việt Nam. Khi với một chiếc chảo hay một chiếc khuôn, chúng ta với những nguyên liệu rất là đơn giản, gần như là quen thuộc của người Việt, có thể hoàn toàn đúc ra những chiếc bánh vô cùng thơm ngon mà hấp dẫn để ăn kèm với rất là nhiều gia vị. Ở đây chúng ta có thể quan sát thấy thì anh ấy đang đúc với một chiếc chảo bằng gang rất là lớn.
Dạ, nhân ở đây em có củ hú dừa và củ sắn. Ở trong nó sẽ có nhân, nó sẽ có vịt, tép và đậu. Các bạn có thể thấy thì anh đầu bếp ảnh toát cả mồ hôi khi đút những chiếc bánh xèo như thế này bên một cái bếp củi mà cái ngoài trời dù có mưa các bạn, thì không khí nó vẫn rất là hừng hực, rất là nóng luôn nha. Ngày xưa giờ mình vẫn duy trì là đúc trên bếp củi vậy anh. Dạ đúng rồi anh. Cái này là truyền thống luôn. Nó giúp cho bánh nóng đều hơn. Dạ, nó nóng đều hơn và bánh nó sẽ giòn hơn. Và màu sắc và hương vị nó sẽ khác với mình chiên bằng bếp ga. Các bạn có thể thấy bàn tay điêu luyện của người thợ đúc bánh xèo đã lên tầm của một cái nghệ nhân khi họ làm việc rất là thoăn thoắt và quen việc đạt lên một cái trình độ đỉnh cao của việc đúc bánh xèo. Đây là một cái lát bánh xèo đã hoàn thiện và anh ấy sẽ lật bánh xèo đi, áp chả một lần nữa, sau đó sẽ cho lên đĩa. Chúng ta có thể nhìn thấy được cái bếp củi lúc này nó rất là nóng luôn. Khi mới quay đưa gần cái bếp củi này để quay những hình ảnh này thì nó đã rất là nóng nhiệt đó các bạn, nên nó đã cảnh báo về cái nhiệt độ quá cao. Và chúng ta đang nhìn thấy hình ảnh là anh ấy đang cho nhân của bánh xèo vô. Nhân bánh xèo thì ở đây gồm có thịt vịt này, nhân cổ hủ dừa, sánh hay là củ đậu các bạn, và cho tôm nữa. Rất là nhiều hương vị mà tạo nên một chiếc bánh xèo miền Tây hoàn thiện. Chúng ta sẽ chiêm ngưỡng lại cái nét đẹp lao động của người nghệ nhân đúc bánh xèo chảo miền Tây nhé. Các bạn có thể thấy đôi tay này không? Rất là thoăn thoắt luôn, rất là kỹ năng này có thể nói là không những chịu đựng được cái nhiệt độ nóng mà còn phải làm việc rất là vất vả để tạo nên một món ăn rất là ngon. Và bây giờ thì món ăn của chúng ta đã bắt đầu lên đĩa, đến tay với các thực khách. Ngày thì em đứng đúc mấy tiếng anh? Đúng khoảng 6 tiếng anh. Ngày đứng 6 tiếng, đến 8 tiếng. Cái này sướng ha, nó chảy mỡ sướng, phải tập thể dục ha. Dạ. Giao tiếp không em ơi. Trong cái thành phần rau này thì mình có mấy loại rau em nhỉ? Dạ mình gồm 5 đến 10 loại rau á anh. Dạ. Những rau là có cải xanh, lá cách, bằng lăng, các loại rau thơm ngậm như là có xá xị, rau thơm, diếp cá, với tí tô. Còn cuối cùng là salad. Dạ rồi. Trong cái rau này thì nó có những cái vị gì vậy? Nó có chua, chát hay cái rau gì đó? Dạ chua thì có bằng lăng á anh. Còn chát chát thì theo em nghĩ là
Các lòi, đắng thì có đắng thì nhẫn là có cải xanh. Nước chấm này thì có dòng là nước dừa ở trong nữa. Nước dừa là nước vị ngọt ngọt nước mắm anh, nước mắm cốt của nó. Còn Anh thấy có trong đó có cà rốt với củ cải không? dạ cái đúng rồi, đây là dưa chua, tạo vị chua chua ăn đỡ ngán anh. Dạ, nước mắm thì có giữa vị ngọt, vị mặn với vị chua chua nữa. Nhìn cái dĩa rau quá ngon các bạn ạ, rất là tươi ngon luôn, rất là hấp dẫn. Khi mà mình đi ăn những cái món như thế này á, có một tí dầu mỡ thì ăn kèm một chút rau nó thêm nhiều hương vị. Rồi bánh xèo tới rồi, cảm ơn ạ. Đây nha, bánh xèo đây, bánh xèo đây. Bánh xèo đã lên rồi, bây giờ chúng ta hãy cùng nhau phẫu thuật cái món này nhá. Trong này thì nhân gồm có là bông điên điển này các bạn, cổ hủ dừa này, có tôm này, có thịt vịt này, rất là ngon luôn. Để cuốn và ăn kèm với chấm với nước chấm là nước mắm chua ngọt cùng với các loại rau rất là đặc biệt. Mình sẽ cho bánh xèo vô, nhân vô cùng với chút rau. Cái rau này tên rau gì anh? Dạ, đó bằng lăng. Bằng lăng. Lá bằng lăng này. Đây là lá cóc hả? Phải không? Bằng lăng luôn. Rồi. Rau thơm này, rau thơm phổ thông này. Rồi. Mình sẽ cuốn nó lại. Chấm vô nước mắm nè. Rồi, anh cặn vô cái chén nước mắm này, nó thấy nó quá hấp dẫn nè. Ngon quá. Rất có nhiều vị luôn. Cay, ngọt, mặn, đắng. Lá cải này nó hơi nhỏ, mình thích ăn lá cải nó hơi to to hơn các bạn. Thêm lá salad nè, đệm lá salad vô. Rồi rau này nha, rau nhìn rất là đẹp luôn, rất là nhiều hình khối. Mình khi đi ăn mình rất là thích nhìn những cái đĩa rau ngon, vì cái không chỉ là cái gia vị nó làm cho món ăn ngon hơn, mà những cái hình khối của cái đĩa rau á, nó có nhiều loại á, to nhỏ khác nhau á, nó làm cho hương vị ngon hơn. Rồi, quá ngon luôn. Rồi sau khi mình cho rau vô rồi thì bây giờ mình sẽ cho tôm này, đặc biệt là cái thành phần chính là bánh xèo nè. Hôm nay sáng nay mình ăn sáng hơi nhiều món nên là bây giờ nó cũng còn hơi nơ bụng để mà ăn nguyên được hết cái bánh xèo này, được bự nhiều lắm đó các bạn. Đó, chấm nè, bông điên điển nè, thịt vịt nè. Lấy cái muỗng múc nha các bạn, múc cho nó đã nè. Rồi, bạn thấy không, ngon không? Rồi mình sẽ cuốn lại các bạn, cuốn lại. Rồi chén mắm ớt đây, mắm ngon đây, chấm. Ngon lắm. Về miền Tây mà không đi ăn bánh xèo miền Tây là một thiếu sót các bạn. Đấy, bánh xèo chảo miền Tây cực kỳ ngon. Ngon. Bánh xèo nè, quá đã luôn. Tiếp tục hành trình chinh phục cái bánh xèo này nha, ngon quá các bạn ạ. Tuy no bụng nhưng mình cũng phải ăn hết cái bánh xèo mới được. Về miền Tây rồi, để các bạn hãy chờ đấy, Toàn Nguyễn sẽ trổ tài vào bếp với món bánh xèo miền Tây nhé. Ngày mai ngày kia đó mình sẽ ra chợ mua nguyên liệu, đi xay bột về đúc bánh xèo. Các bạn coi thử mình còn thiếu cái loại rau gì nữa không nhỉ? Cái này
quên tên rồi. Mấy bạn nói cái gì lá gì quên. Còn nguyên liệu nữa, mình thích ăn mấy cái lá chua chua này, giống lá cóc quê mình. Lá này lá gì bạn nào biết tên cho mình biết tên với. Bằng lăng, bạn ấy nhắc là lá bằng lăng. Rồi cho vô. Ngon quá. Cổ hủ dừa nè, bạn coi cổ hủ dừa ngon chưa? Nó là trên cái ngọn cây dừa các bạn. Mấy bạn ở nước ngoài chắc không biết cái cổ hủ dừa này đâu, mình sẽ chỉ cho các bạn thấy nha. Chỗ cái phần thân cây trên tàu lá đó các bạn. Wow, này này, cái bánh của mình đặc biệt là thịt vịt mà có cái mề này, mình thích ăn mề lắm. Đó, mề vịt nè, cuốn lại, cuốn gọn lại nha. Rồi, rồi chấm này, chấm này. Ngon lắm. Ngon lắm. Cái lá bằng lăng nó có vị chua chát ngon lắm các bạn.